Bạn đã biết tạo những story sống động nào trên Shopee chưa? Hãy cùng nhau thực hiện nào! Thêm nhãn sticker với cùng Shopee Feed. Bước 1. Truy cập Shopee Feed trên ứng dụng và chọn thêm bài viết hoặc thêm vào tin. Bước 2. Sau khi chọn hình ảnh, nhấn vào biểu tượng sticker, bạn có thể thỏa sức thêm các nhãn yêu thích và điều chỉnh kích thước, vị trí, rồi nhấn đăng là xong. Cùng xem thành quả nào! Shopee Feed kết nối người mua và người bán.